Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Buổi tối khi về phòng ngủ, có một tên điên trong ký túc xá, cơ thể hắn bị mưng mủ, gặp người thì đánh. Tôi thầm mắng nhân viên nội trú của trường, nhận lương không làm việc. Loại người này cũng có thể cho vào. Sau khi tắt đèn, quản lý đột nhiên gửi tin nhắn trong nhóm, có một tên điên trong cầu thang. Mọi người đừng mở cửa. Cửa phòng ngủ của tôi bị gõ. Qua mắt mèo, tôi thấy đó là tên điên đó. Nhưng giây tiếp theo tôi bị sốc. Kẻ điên đó lại là kẻ điên ngoài kia sao? Những người khác trong phòng ngủ đều đang nhìn tôi. Tôi nhìn bọn điên ngoài kia qua mắt mèo. Cảm thấy quen thuộc lạ thường. Mấy người khác thay phiên nhau nhìn cũng cảm thấy quen mắt. Nhưng lúc này người điên mặt đều là máu tươi. Quần áo rách nát, toàn là bùn. Không thể nhận ra. Tiểu Vũ hỏi tôi, năm qua chúng ta nên làm thế nào? Tôi đã nghĩ một hồi, đừng ra ngoài. Quản lý đã gửi tin nhắn rồi. Nói là tên điên này rất hung hăng. Gặp người là đánh. Người trong phòng ngủ khác gửi tin nhắn trong nhóm. Cái gì? Thằng điên đó ồn ào quá. Chúng ta còn ngủ nữa không? Đừng ra ngoài. Đã thông báo cho giáo viên của hội đồng quản trị rồi. Đến đây giải quyết ngay. Tất cả đều là sinh viên, đều là tuổi trẻ nhiệt huyết. Một số sinh viên chuyên ngành thể thao. Nếu không chúng ta đi bắt hắn ngay bây giờ. Nhìn vào vóc dáng của anh ta chắc cũng không có gì đáng đe dọa. Quản lý ký túc lập tức ngăn lại. Luôn ở trong phòng ngủ đấy. Ký túc xá của chúng tôi cũng chuẩn bị đi ngủ rồi. Chỉ có bên ngoài hành lang người điên quá ồn ào. Không ngủ được. Không lâu, giọng nói của giáo viên quản lý ký túc xá đến. Mấy nam giáo viên động tĩnh rất lớn. Người điên ở đâu? Có tiếng ở hành lang. Nhưng nghe không giống như đánh nhau. Chỉ có một giọng hét của giáo viên ký túc xá. Nó không kéo dài lâu và biến mất hoàn toàn. Chỉ còn lại tiếng kẻ điên đi lại trong hành lang. Và ông ấy dường như hét lên một cách đau đớn. Có người trong nhóm. Tình huống gì vậy? Sao thằng điên vẫn chưa đi? Lần này ông quản lý không có trở về. Hình như có chuyện gì đó xảy ra. Cho đến lần thứ 3, ông ấy mới nhắn tin. Người điên có thể có bệnh truyền nhiễm gì đó. Lúc này đi bắt. Trên người hắn toàn là máu. Và cả mụn nữa. Thầy giáo ký túc đã gọi điện cho trung tâm kiểm soát dịch bệnh rồi. Đến lúc đó họ sẽ đến bắt người. Mọi người đừng ra ngoài. Không đùa được đâu. Đã có người bắt đầu chửi thề trong nhóm. Có chuyện thì từ chối trách nhiệm. Làm thầy giáo kiểu gì thế? Cái trường rách này không học cũng được. Ngay lúc này, cửa phòng ngủ của chúng tôi lại bị gõ. Chúng ta nhìn thấy trong mắt mèo. Tên điên đó đúng là y như ông quản lý nói. Nhiều chỗ trên người anh ta bị thối rữa, đổ máu. Dường như thực sự có bệnh truyền nhiễm. Chỉ có Khôn Khôn trong phòng ngủ phát ra một tiếng nghi vấn. Các người xem tên điên này có giống anh Vĩ không? Quan hệ giữa Khôn Khôn và anh Vĩ là tốt nhất. Tối nay anh Vĩ đến bây giờ vẫn chưa về. Chúng tôi không nghĩ nhiều. Nhưng bây giờ Khôn nói. Tất cả chúng ta đều trầm tư. Quả nhiên Khôn Khôn gọi điện thoại cho anh Vĩ. Bên ngoài có tiếng chuông điện thoại vang lên trên người điên. Tôi nhìn kỹ trang phục của người điên bên ngoài. Đúng là quần áo của anh Vĩ. Nhưng không phải anh Vĩ vừa đi lấy nước nóng sao? Làm sao có thể thành người điên? Chưa đầy nửa tiếng, hắn đã trở thành như thế này. Điên rồ không có lý do. Tất cả chúng tôi đều rơi vào im lặng. Cũng sợ hãi bên trong. Nếu thực sự giống như những gì ông quản lý nói, đây là một bệnh truyền nhiễm. Anh Vĩ là bạn phòng ngủ của chúng tôi. Vậy có thể chúng ta cũng có loại virus này không? Trong một thời gian, 4 người đều quay về. Nhìn chằm chằm vào nhau. Không chắc chắn rằng những người khác được an toàn. Chúng tôi đều không dám bất cẩn. Nếu ai đó đột nhiên phát điên, chuyện này không dễ làm. Tiếng nói trong hành lang vẫn vang lên. Anh Vĩ liên tục hét lên. Mỗi tiếng gầm, tất cả đều làm cho nỗi sợ hãi trong lòng tôi thêm một phần. Vài người khác nhìn chằm chằm vào nhau. Họ cũng cảm thấy không thoải mái. Cuối cùng Tiểu Vũ không chịu được bầu không khí này nữa. Năm qua, nói gì đi, cậu lớn nhất và là trụ cột của bọn tôi. Tớ nghĩ rồi. Tớ biết mọi người đều sợ. Nhưng bây giờ mọi người đều ở trong cùng một phòng. Nếu có vấn đề thì mọi người đều có vấn đề. Hơn nữa muốn chạy cũng không thể. Vĩ đang ở bên ngoài. Chúng tôi cũng không thể mặc kệ. Vài người khác gật đầu. Cuối cùng Khôn đã nghĩ ra cách. Ở đây tôi còn có dây thừng cho hoạt động của lớp. Chúng ta đều trói một cánh tay vào giường. Tôi thấy anh Vĩ phát điên không có lý do gì cả. Chắc là những người điên không thể suy nghĩ chút nào. Chỉ cần buộc vào chắc là không mở được. Chúng tôi đều gật đầu. Khi buộc dây, tôi lại thấy Tiểu Vũ không thành thật. Hắn tự nới lỏng cho Min. Chắc là sợ người khác phát điên. Nếu có chuyện gì xảy ra, muốn tự mình trốn ra ngoài trước. Tôi không tố cáo hành xấu của Tiểu Vũ, mà là mở nước của mình lỏng hơn. Tiểu Vũ và tôi nhìn nhau một cái. Sự im lặng ngầm của chúng tôi. Bang bang bang, cửa phòng chúng tôi một lần nữa bị anh Vĩ gõ cửa. Hắn có lẽ rất muốn về phòng ngủ của mình. Tôi dựa vào cửa, cẩn thận đi đến bên cạnh cửa phòng. Nhưng phần mắt mèo lại dính thứ gì đó. Tôi đập mạnh mấy cái cửa phòng. Cái gì đó trên mặt mèo rơi xuống. Trong khoảnh khắc đó, tôi chỉ cảm thấy rùng mình.
Anh Vĩ đang tự lột da mình. Tiếng gầm thấp của anh Vĩ liên tục vang vọng trong hành lang. Mọi người đều cảm thấy sợ hãi. Và tôi đã tận mắt nhìn thấy anh liên tục cào da mình bằng cả hai tay. Nụ cười kỳ lạ trên khuôn mặt. Có vẻ như điều này có thể làm cho nỗi đau được giảm bớt. Tiểu ca luôn im lặng nói có thể là ngứa. Chúng tôi sửng sốt một chút, sau đó lắng nghe lời giải thích của tiểu ca. Ngứa đôi khi còn điên hơn cả đau đớn. Và phương pháp giảm ngứa thường là dùng dao để ngăn chặn. Chắc các bạn đã bị muỗi đốt. Nếu muỗi độc hại, chúng sẽ rất ngứa. Để giảm ngứa, chúng tôi thường gãi nhiều lần. Tất nhiên, tôi cũng sẽ dùng móng tay để gạch trên túi muỗi. Hắn nói rất có lý. Triệu chứng của anh Vĩ cũng đúng là rất ngứa trong cơ thể. Hành động thực hiện. Nhưng vấn đề là, bây giờ anh Vĩ đang lột da mình. Hắn toàn thân trên dưới đều không có một miếng thịt lành. Máu mưng mủ tiếp tục dừng lại. Hắn thậm chí còn chà chúng lên tường. Điều này thật kinh tởm. Dù sao thì tôi cũng không thể tưởng tượng được. Tất nhiên, đây chỉ là phân tích của chúng tôi. Người nhìn thấy cảnh này. Không chỉ những người trong phòng ngủ của chúng tôi, những người trong phòng ngủ khác nhìn thấy anh Vĩ điên cuồng cào máu thịt của mình, cũng cảm thấy rùng rợn. Họ đang thảo luận về các bạn trong nhóm. Bạn có chắc đây chỉ là bệnh truyền nhiễm thông thường không? Tại sao tôi trông đáng sợ như vậy? Ông quản lý chỉ là gửi tin nhắn. Mọi người đừng ra ngoài là được rồi, việc còn lại để nhà trường giải quyết. Ngược lại là học trưởng đột nhiên mở miệng. Thật là đáng sợ. Có thể nào trong ký túc xá của chúng ta có thứ gì bẩn thỉu? Câu này châm chọc khiến rất nhiều sinh viên đều bày tỏ ý kiến. Chẳng lẽ thật sự có chuyện gì đó mới cần nhà trường giấu như vậy đi? Chỗ chết tiệt này rất tích cực khi thu tiền, gặp phải chuyện gì đều phớt lờ. Dù sao tình huống nguy hiểm như vậy, không ai có thể không nóng nảy. Ông quản lý chỉ có thể dùng giọng điệu chính thức đe dọa. 503 ngư ngận xét cực đoan như vậy. Hãy tin vào khoa học. 503 cậu đang làm loạn thêm đấy. Nhà trường sẽ xử phạt cậu. Tôi không chịu được nữa. Tôi phải cạo hết. Giọng của anh Vĩ càng ngày càng nhỏ. Nhìn thấy là không còn sống nữa. Cảnh này được gửi đến nhóm. Mọi người đều lạnh sống lưng. Cảnh tượng trước mắt thật kỳ lạ, vượt quá phạm sáu hiểu biết của chúng tôi. Có người nói, người này có va chạm phải gì không? Ví dụ như cậu ta không nói rõ, nhưng một số điều mê tín về miền Bắc nhưng đã bị truyền ra ngoài. Ngay cả những người trong phòng ngủ của chúng tôi cũng nửa tin nửa nghi ngờ. Khôn Khôn hỏi tôi năm qua, bạn nói anh Vĩ có thật sự là... Tôi lắc đầu, tôi không nghĩ thế. Chúng ta đều đã nghe những truyền thuyết này, nhưng chưa ai thấy. Đừng nói là trường chúng ta, cũng không nhất định có người tận mắt nhìn thấy những chuyện đó. Sao lại trùng hợp như vậy? Bạn cùng phòng cũng nghĩ những gì tôi nói có lý. Chỉ có Tiểu Vũ cau mày khổ sở thôi. Nếu đây là bệnh truyền nhiễm, nhìn vào triệu chứng này thì chúng ta đều không chạy được. Những người khác liếc mắt nhìn Tiểu Vũ, không nói gì. Thật sự là bế tắc rồi. Không lâu, quản lý gửi tin nhắn trong nhóm. Đừng ra ngoài. Tôi sẽ đi xem tình hình của tên điên đó. Câu nói này nó làm cho nhiều học sinh yên lặng. Đừng mắng nhân viên nhà trường nữa. Ông quản lý cầm búa. Từ tầng 1 lên tầng 3. Chỉ vài phút thôi. Anh Vĩ đã chết rồi cũng không thể chết nữa. Thi thể nằm ở giữa hành lang. Những người trong nhóm cũng thông qua mắt gửi tin nhắn trong thời gian. Ông quản lý lên tầng 3. Cẩn thận tiến lại gần xác chết. Trong tay ông nắm chặt cái búa sừng. Sợ xuất hiện tình huống xác chết giả, nhưng vẫn chưa đến gần. Ông quản lý nôn ra. Mùi máu nồng nặc, thêm vào đó, các chất trên mặt đất quá kinh. Người bình thường căn bản không thể nhìn thấy cảnh tượng như vậy. Ông ấy nôn, toàn bộ ký túc xá đều phát ra âm thanh nôn mửa. Đối với các sinh viên chúng tôi, càng không chịu được cảnh tượng như vậy. Ông quản lý lắc đầu nhưng vẫn lấy dũng khí từng bước một đi về phía trước. Mặc dù vừa vào, mùi máu nồng nặc, có rất nhiều muỗi. Ông quản lý vỗ cổ một chút. Loại bỏ những điều khó chịu này, chúng tôi tập trung nhìn chằm chằm ông quản lý và xác chết. Chỉ giây tiếp theo, ông quản lý đột nhiên không nhúc nhích. Tôi đến gần mắt mèo, muốn xem kỹ chuyện gì đã xảy ra. Đầu của ông đột nhiên xuất hiện trước mắt mèo, mắt trắng bệch, bọt trong miệng, mắt điên đảo. Ông quản lý đứng yên tại chỗ, mắt trắng, cơ thể co giật. Những người trong ký túc xá không ai dám đi xem chuyện gì đã xảy ra. Không ai nói chuyện nhưng 503 nói. Các bạn xem phim kinh dị chưa? Ma nhập thân đều như vậy. 503 hai lần nói chuyện đều giống như bom tấn. Trong nhóm lập tức bùng nổ. Nhiều người nói như quá giống. Phòng ngủ này của chúng ta chắc chắn có thứ gì đó bẩn thỉu. Nếu không làm sao có thể phong tỏa 2 người trong một đêm. Cũng có người phản bác, không phải ông quản lý đã nói rồi sao? Có thể là bệnh truyền nhiễm. Nhưng lời này đơn giản là không thể chắc được. Có người trực tiếp bác bỏ bệnh truyền nhiễm gì phát bệnh nhanh như vậy. Bệnh truyền nhiễm thông thường, ít nhất vài tiếng nữa mới phát bệnh. Không có gì đâu. Các cậu không thấy sao? Chú vẫn còn đeo khẩu trang. Sao cũng không nhanh như vậy. Suy đoán về tình hình trong cầu thang làm cả ký túc xá loạn nồi. Tôi cũng đang suy nghĩ cẩn thận về vấn đề này. Đúng là lây nhiễm không thể phát bệnh nhanh như vậy.
Nếu nói là lây nhiễm sớm, vậy hẳn là có nhiều hơn một người bị bệnh. Về nguồn lây nhiễm, nếu có nguồn lây nhiễm trong hành lang, chắc là chúng ta đều bị lây rồi. Nhưng vấn đề là, ngoại trừ anh Vĩ và ông ấy căn bản không có ai xảy ra vấn đề. Vấn đề ở đâu? Trở thành một đám mây mù bao phủ trái tim tôi. Đột nhiên tôi nhớ ra mấu chốt của một vấn đề. Gửi tin nhắn trong nhóm ngay lập tức. Tại sao giáo viên của ký túc xá vẫn chưa đến? Có người lập tức trả lời mẹ kiếp. Giáo viên của trường vô trách nhiệm. Tôi vừa nhận được tin nhắn của giảng viên nói là tối nay không cho ra ngoài nữa. Giáo viên quản lý ký túc xá về nhà không liên lạc được. Cho sáng mai lại xử lý. Có một tên điên ở cầu thang không phải là chuyện lớn. Tôi trực tiếp không nói nên lời. Cho dù là trường tư, cũng không vô trách nhiệm như vậy. Nhưng tôi nghĩ lại, không, chuyện này không đơn giản như vậy đâu. Trường tư thuộc vốn rất khó tuyển sinh. Họ đang tìm cách che giấu sự thật. Giáo viên quản lý chắc chắn đang nghĩ, làm thế nào để lặng lẽ đưa kẻ điên đi, không để chuyện của người điên lan ra ngoài. Quả nhiên suy đoán này là đúng. Không lâu, chúng tôi nhận được tin nhắn đại chúng của giảng viên. Giáo viên quản lý ký túc xá đang xử lý công việc ký túc xá. Học sinh không cần hoảng sợ, đừng gọi cảnh sát. Nếu không sẽ bị xử lý 6 phạm quy định của trường, ảnh hưởng đến việc tốt nghiệp. Tôi thở dài, vừa định gọi, cũng bị tôi thoát khỏi giao diện, không thể bị người khác khống chế. Chỉ có thể chờ xem. Các sinh viên khác chắc là cũng đã nhận được cảnh báo liên quan. Trong nhóm người thảo luận chuyện này cũng ít đi. Và ngay lúc này, bên ngoài có động đậy. Có một tiếng gầm thấp trong cổ họng của ông quản lý. Ông ấy liên tục dùng đầu cọ sát ra tường, cho đến khi toàn bộ khuôn mặt đẫm máu. Trong nhóm trực tiếp kêu lên. Chuyện gì vậy? Ông ơi, có chuyện gì vậy? Tôi nhìn ông trong mắt mèo. Dần dần trở nên đáng sợ. Hai tay không ngừng xé quần áo trên người. Có vẻ trong thân thể có cái gì muốn lấy đi. Trong cổ họng hắn không ngừng phát ra tiếng gầm thấp, thỉnh thoảng có thể nghe rõ 1-2 chữ. Nhưng những cái khác thì hoàn toàn không nghe thấy nữa. Tôi đang suy nghĩ. Có thể nói, rõ ràng ông quản lý không hoàn toàn điên rồ, ít nhất còn có chút ý thức. Nhưng vấn đề là, cái gì đã khiến ông ấy như thế này? Nếu như lúc này có người đi hỏi, có lẽ trong khi ông ấy vẫn chưa hoàn toàn điên rồ, có thể nhận được câu trả lời, nhưng chúng tôi không dám ra ngoài. Sức mạnh hủy diệt của ông ấy lớn hơn những người trong phòng ngủ của chúng tôi. Ông ấy liên tục vung súng búa sừng trong tay. Những bức tường xung quanh, những bức tường vỡ, bị ông ấy nhét vào miệng từng miếng một. Mảnh đá sắc nhọn, chảy máu trong miệng ông ấy. Nhưng khoảnh khắc ông ấy nuốt viên đá, nhưng rõ ràng có một loại khoái cảm, dường như được giải thoát ở một mức độ nào đó. Tôi nhìn những người trong ký túc xá, các bạn nghĩ sao? Những người khác lắc đầu. Dù sao không ra ngoài là đúng rồi. Tôi là người đầu tiên tháo sợi dây trên tay. Tôi thấy rồi, không phải bệnh truyền nhiễm cũng không liên quan gì đến chúng ta. Cái này không mang theo nữa. Đến lúc đó có vấn đề gì? Chúng ta đều không chạy được. Tiểu Vũ lập tức gật đầu đồng ý. Tôi nghĩ cũng vậy. Có vấn đề gì thì chạy đi. Không cần chúng ta giám sát lẫn nhau. 4 người chúng ta tự chiến đấu. Bắt đầu tìm hiểu tin tức về sự điên rồ. Không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Không ai có thể yên tâm. Không lâu, Tiểu ca đã gửi cho chúng tôi. Trường học cải tạo ký túc xá. Tìm thấy một cái gì đó của bia mộ. Bài đăng này là một cái gì đó được đăng vào thế hệ 80 vài năm trước. Trên đây nói bên dưới ký túc xá của trường chúng tôi thực ra là một ngôi mộ tập thể. Sở dĩ xây trường chính là để dùng sách sinh khí trấn áp ta. Nhưng sinh nguyên của trường chúng tôi không tốt. Không có nhiều người trong ký túc xá. Vì vậy, tay nghiêng bên dưới cũng có thể nhân cơ hội. Trên bài viết còn có một số liên kết khác. Những năm đầu, linh dị trong ký túc xá nam sinh của trường sự kiện đáng chú ý nhất đó là tin một học sinh tự tử. Nội dung của bài viết này chúng tôi chưa xem xong. Có người gửi đến nhóm lớn. Có người hỏi thật hay giả. Có thể là có đồ bẩn thật sự. Mọi người còn chưa kịp trả lời, cả phòng ngủ tắt hết đèn. Chỉ có đèn điều khiển bằng giọng nói ở hành lang sáng lên. Búa liên tục đập vào cửa phòng. Ký túc xá đều là gỗ, một vài cái sẽ hoàn toàn nứt ra. Tôi nhìn chằm chằm vào cửa ký túc xá, bộ não hoạt động trong sợ hãi và căng thẳng. Đột nhiên màn hình điện thoại đột nhiên sáng lên. Một tin nhắn nặc danh bất ngờ xuất hiện. Muốn sống thì lên mái nhà. Những lời ngắn ngủi này trong bầu không khí tuyệt vọng này, như ánh bình minh trong bóng tối. Đây có thể là một cái bẫy phức tạp. Nhưng mà ở lại phòng ngủ đối mặt với ông quản lý điên cuồng, gần như tương đương với ngồi chờ đợi nhau. Tôi sẽ cho mọi người biết nội dung tin nhắn. Phản ứng của mọi người hoàn toàn khác nhau. Khôn khôn nhíu mày. Thật quá mạo hiểm. Nếu đây là một cái bẫy, Tiểu ca đang cắn răng. Ánh mắt từ chối. Ở lại đây chỉ có đường chết. Liều một cái có lẽ còn có sức sống. Sau một cuộc đấu tranh ý thức hệ khốc liệt, cuối cùng chúng tôi quyết định mạo hiểm. Khi chúng ta ngủ, đường ống thoát nước của ban công cuối cùng cũng leo lên được mái nhà. Khung cảnh trên mái nhà để chúng tôi không khỏi hít một hơi khí lạnh. Chỉ thấy trên mái nhà đầy đủ các loại thiết bị thí nghiệm kỳ lạ. Một số được viết đầy đủ, giấy không đọc được biểu tượng, trôi dạt khắp nơi trong cơn gió dữ dội.
Ở chính giữa là một bình thủy tinh khổng lồ. Một loại chất lỏng nào đó bên trong phát sáng một cách kỳ lạ, như thể đang kể một bí mật chưa biết. Chưa đợi chúng tôi hồi phục sau cú sốc, phía sau liền truyền đến một trận tiếng bước chân. Chúng tôi kinh hoàng quay lại, chỉ thấy giảng viên và mấy người mặc áo khoác trắng xuất hiện ở cầu thang. Ánh mắt giảng viên lạnh thấu xương, như thể kết thúc một lớp băng dày. Các người không nên ở đây. Nếu đã đến thì đừng nghĩ đến việc đi. Tôi giận dữ mà chết, hỏi bọn họ viên xem các người đang làm cái quái gì vậy? Tại sao lại để anh Vĩ và ông quản lý biến thành cái này? Giảng viên cười lạnh. Nếu các người đều đến đây rồi. Nói ra cũng được. Dưới trường đúng là một ngôi mộ tập thể. Chúng tôi luôn nghiên cứu một số thứ được khai quật từ đây, vật chất lạ. Phát hiện ra rằng những chất này có liên quan đến một loại kiểm soát hệ thống phát triển thuốc liên quan. Và đêm nay là thiên tượng đặc biệt 100 năm một lần. Theo nghiên cứu, trong hiện tượng này, hoạt động của những chất đó sẽ đạt đến đỉnh điểm. Đây là thời điểm hoàn hảo để thử nghiệm. Tôi nhớ trước đây Tiểu Ca đã gửi cho nhóm nhỏ về trường học đào một lần bia mộ. Không nhịn được lại hỏi, cho nên việc đào bia mộ trước đó cũng là sự thật. Có liên quan đến thí nghiệm này, người hướng dẫn mỉm cười thân thiện và nói đúng. Những bia mộ, đó là bằng chứng cho thấy đây từng là một ngôi mộ tập thể. Nó cũng cung cấp hướng nghiên cứu của chúng tôi. Người hướng dẫn tiếp tục nói, chúng tôi hợp tác với một công ty công nghệ sinh học bí ẩn. Hợp tác dự án này, mọi thứ đã được lên kế hoạch hoàn hảo. Không ngờ anh Vĩ lại đánh nhầm, đột nhập vào khu vực thử nghiệm, dẫn đến rò rỉ thuốc, gây ra một loạt biến cố. Ngay lúc này, một bóng người chậm rãi từ trong bóng tối đi ra. Là 503. Mắt hắn như sát thủ, lạnh lùng nhìn giảng viên và áo khoác trắng. Khóe miệng gợi lên một nụ cười mỉa mai. Các người nghĩ rằng có thể giấu nó mãi mãi để phơi bày những hành động xấu xa của các người. Tôi đã ghi lại rồi. Các người điên quá. Mặt người hướng dẫn lập tức trở nên u ám như mực, cắn răng nói, cậu nghĩ cậu có thể ngăn chuyện này lại? Tất cả là để đạt được mục tiêu lớn hơn, để chúng ta đứng trên đỉnh thế giới. Nói đi. Ông ta nhìn về phía mấy người kia, ánh mắt hung dữ. Những người áo khoác trắng lập tức lấy gậy điện ra khỏi người, ánh mắt hung ác từng bước tiến về phía chúng tôi. Ngay khi hai bên sắp xảy ra căng thẳng, bên dưới đột nhiên có tiếng sáo mạnh. Thì ra học trưởng 503 vừa chào đón chúng tôi lên mái nhà, đã lặng lẽ báo cảnh sát rồi. Nghe tiếng còi báo động, hướng dẫn viên và những người áo khoác trắng sắc mặt lập tức trở nên trắng bệch. Họ không bao giờ mong đợi các kế hoạch phức tạp sẽ hoàn toàn bị gián đoạn.